Chia sẻ công thức cà phê cốt dừa với cà phê phin. 40 ml cốt dừa, 10 ml sữa béo, 25 ml nước đường, 40 ml sữa đặc, 220g đá viên. Xoay nhuyễn. 20 ml cà phê phin cộng 5 ml nước đường và đánh bông. Có sự khác biệt do có sữa béo. Đăng ký kênh mình để san sẻ các công thức cho nhau nhé. Có thể để co dừa khô lên trên.